Phương pháp đầu tiên chúng ta cần tẩy da chết cho môi. Nguyên liệu của chúng ta sẽ có đường. Đây là đường trắng các bạn nhé. Chúng ta cần 1 thìa đường trắng, 1 thìa mật ong, 1 chút muối baking soda và 1 thìa chanh. Chúng ta sẽ trộn đều nguyên liệu. Bây giờ cách sử dụng. Chúng ta lấy bàn chải lông mềm, nhúng bàn chải lông mềm vào hỗn hợp. Sau đó chúng ta đặt cái hỗn hợp này lên trên môi. Các bạn để lên trên môi và cọ nhẹ nhàng, chà nhẹ nhàng lên môi để những cái da chết nó bong ra và cái hỗn hợp này nó sẽ ngấm vào. Sau 2 phút các bạn chà nhẹ và sau đó các bạn hãy rửa lại bằng nước ấm, rửa sạch môi lại bằng nước ấm. Bây giờ là công thức thứ hai, công thức trị thâm môi. Chúng ta cần đến thuốc đánh răng, 1 thìa thuốc đánh răng. Chúng ta cần đến sữa chua không đường, 1 thìa. Sau đó chúng ta trộn hỗn hợp. Cách sử dụng. Chúng ta lấy một lượng hỗn hợp, massage lên trên môi. Khi chúng ta làm xong bước 1 rồi thì chúng ta sẽ thực hiện bước trị thâm môi. Chúng ta massage lên trên môi và chúng ta để 5 phút. Sau 5 phút thì các bạn rửa sạch. Các bạn làm thường xuyên, ngày nào các bạn làm đều được và càng có kết quả tốt hơn. Ngày nào các bạn cũng nên thực hiện trị thâm môi. Bước thứ 3, chúng ta làm son môi. Thì điều đầu tiên chúng ta cần phải có củ dền các bạn nhé. Củ dền. Chúng ta sẽ gọt bỏ vỏ củ dền. Tiếp theo chúng ta sẽ bào nhỏ củ dền này. Chúng ta đã có củ dền bào nhuyễn. Bây giờ chúng ta chiết lấy nước cốt. Chúng ta đã có nước cốt, củ dền. Chúng ta cần một cái nồi nhỏ và chúng ta sẽ đun trên bếp. Ta sẽ nấu ở trên bếp đến khi mà thành hỗn hợp sệt là được. Chúng ta đun đến khi hỗn hợp sệt như thế này là đạt các bạn nhé. Bây giờ chúng ta cho hỗn hợp ra bát. Tiếp theo chúng ta cần 1 thìa mật ong. Vaseline 1 thìa.
Chúng ta trộn đều. Chúng ta hãy dùng lọ có lắp để bảo quản. Đó, chúng ta đã có hũ dưỡng môi với màu hồng tự nhiên. Khi các bạn dùng cái dưỡng môi này thì các bạn hãy làm theo bước 1, bước 2 và lúc đó đến bước cuối cùng là chúng ta mới dùng đến dưỡng môi này các bạn nhé. Chúng ta dùng thường xuyên để chúng ta có bờ môi đạt mềm mại, màu hồng sáng tự nhiên, mềm mịn.